Cảm nhận. Cam mà mới thì nó được tặng Mình thịt lợn như này đi, mình thịt này. Vậy á? Chọn mẹ mình. Phải cho mình đợi xíu.
chọn mẹ mình năng ngày bây giờ rồi lại đã còn mốc với nhau Con coi người ăn ấy à, con coi để các bạn là nào. Anh ấy là
khả năng mình kia con khả năng ok bên này đấy ok bên này buổi chụp từ ngày nay 100 không ngâm lại trong số các anh miên nó như tập phát thôi phá và lại chơi phá trong các biệt đâu là siêu mây kia cô cuối hai nhóm của bò lợn nhìn này cái lợn này như này thì miên bông miên mình ở nhà xuống đi ở đây được xem mình thịt lợn như này mình này đấy rất đáng cho mày mà mày sơn món chăng rồi bọc sao phải bình luôn rồi như này cái bông miên bỏ nới bỏ lót bánh xanh cái tiêu thì phải thôi bò lợn xịn ngoài bỏ lótเอาดิเอากำยังโอเคเอาดิแบบซีเนี่ยยากก็หรอ ác miên bông này con อยากก็ได้ได้ดอกไม้ด้วยนะ con này con này ฮะดอกไม้สนุกมาก bên đây ta cọ cô pi ta cọ cô pi โอเคอันนั้นไอ้เรื่อง ôi trên chợ trên cà phê